Ở đây là có mấy cái máy xịt mà khách đem lại cửa hàng sữa nè. Thường mấy khách này là ở xung quanh em á, gần em á, có rất là nhiều hãng luôn. Em thì bảo hành sửa chữa cho bà con là tất cả các hãng, em không phải là bán có cái nào sửa cái nấy. Bà con mua ở đâu sửa ở đâu, hoặc là mình xài lâu năm á, thì em vẫn nhận sửa chữa cho mình. Ví dụ đây là cái máy Mitsuyama nè, mấy cái này thì em làm áp lại hết rồi. Nó thường nó bị tình trạng là nó bị yếu hơi nè, rung giật dây đó, đa số là những cái bệnh đó thôi nè. Bà con nào mà muốn sửa chữa thì nếu mà gần em á, thì ghé em ở ấp 2 xã Tân Hưng, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, gần chợ Tân Thanh á, cầu Gạch Ruộng.